Chào các bạn. Hôm nay mình mời các bạn đến viếng chùa Hang, một trong những ngôi chùa nổi tiếng của thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Chùa Hang tọa lạc trên triền núi Sam, gần cụm di tích Miếu Bà Chúa Xứ, chùa Tây An và lăng Thoại Ngọc Hầu, nằm trên tuyến đường núi Sam, Nhà Bàng. Đây là một thắng cảnh nổi tiếng của miền Tây Nam Bộ. Chùa Hang, cái tên thân thuộc mà người dân đặt cho một trong những ngôi chùa nổi tiếng của vùng Châu Đốc, An Giang. Chùa Hang còn có tên chữ là chùa Phước Điền. Phước là phước lành, điền là đất, ruộng đất. Cái tên Phước Điền có thể hiểu đơn giản là mảnh đất phước lành đó các bạn. Và bây giờ mời các bạn cùng viếng thăm cảnh đẹp của ngôi chùa này với mình nhé. Ngôi chùa Hang được xây dựng trên triền núi Sam, nên đường lên chùa phải đi lên các bậc thang được xây bằng đá, khá cao, hơi đứng, nhưng cũng rất dễ đi đó các bạn. Đây là sơ đồ kiến trúc của chùa Hang. Trên đường lên chùa có những cửa hàng bán đồ lưu niệm rất là đẹp. Chùa Hang hình thành vào khoảng năm 1840-1850. Lúc bấy giờ, chùa chỉ là một am tu bằng tre lá do bà Lê Thị Thơ, pháp danh Diệu Thiện, người chợ lớn, rất thạo nghề may, nên bà còn có biệt danh là bà thợ, tạo lập để làm nơi tu hành khi tuổi còn trẻ. Vì mến mộ đạo Pháp cũng như có duyên, hội đủ, năm 1836, bà đã xuất gia, một lòng cầu đạo, giác ngộ. Và đến năm 1839 thì thọ giới tỳ kheo ni. Sau vài năm tu hành thì người cảm ngộ được con đường tu tập của mình, nên vào năm 1845 thì quyết định ẩn tu nơi thâm sơn cùng cốc, và bà chọn núi Sam là nơi để tịnh tu. Theo giai thoại, kế bên am tu có một hang núi sâu, có đôi mãng xà to lớn dị thường
ở trong hang ấy. Nhưng khi bà đến tu thì đôi mãng xà không còn hung tợn nữa, mà thường đến nằm im lắng nghe kinh kệ. Dần dần đôi mãng xà được cảm hóa, thường đến ăn đồ chay và trông chừng thú dữ, kẻ gian, bảo vệ chốn tu hành của bà Thơ. Bà đặt tên cho chúng là Bạch Xà và Thanh Xà. Sau khi bà qua đời thì đôi mãng xà này cũng bỗng dưng biến mất đó các bạn. Năm 1885, do cảm mến đức độ của sư nữ Diệu Thiện, ông Thoáng Thông, Nguyễn Ngọc Can ở Châu Đốc và nhân dân quanh vùng đã tự nguyện quyên góp tiền của xây dựng lại chùa. Đến năm 1937, Hòa Thượng Thích Huệ Thiện 1904-1990 trùng tu lần thứ hai. Sau đó kế thừa trụ trì đời thứ ba là Hòa Thượng Thích Thiện Chơn 1932-1998. Ngôi chùa được đại trùng tu và kiến thiết thêm nhiều hạng mục lớn nữa. Cho đến nay, dưới sự coi lo chăm sóc của vị trụ trì đời thứ tư là Hòa Thượng Thích Thiện Tài. Câu chuyện truyền miệng về đôi mãng xà gắn với vị nữ tu này giống như lời răn dạy về việc trừng phạt kẻ ác, cứu vớt người hiền lành. Người dân quanh đây đều thuộc lòng truyền thuyết về chùa hang Châu Đốc. Ngày 15 tháng 6 năm Kỷ Hợi 1899, sư bà Diệu Thiện viên tịch, thọ 81 tuổi. Ngày nay trong dân gian còn lưu truyền cuốn sấm giảng Bà Thợ, lời kể giản dị dễ hiểu, khuyên người đời làm lành lánh dữ. Chùa hang đã trở thành niềm tự hào của người dân Châu Đốc, một điểm du lịch tâm linh không thể bỏ qua của du khách khi có dịp ghé núi Sam linh thiêng.
Ngày 10 tháng 7 năm 1980, Bộ Văn hóa Thông tin Việt Nam ra quyết định công nhận chùa Hang, chùa Phước Điền là di tích lịch sử cấp quốc gia. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.